Nay uống cà phê tao hỏi mày cái này. Hỏi đi. Mày có để ý là nhiều khi đi ngoài đường á, chưa cần nhìn mặt, chỉ cần nhìn phía sau thôi là biết người đó già hay trẻ không? Có chứ, cái đó bình thường mà. Không, ý tao là biết chính xác luôn. Nhiều khi chỉ thấy cái đầu tóc thôi, tóc chưa có bạc luôn, nhưng mà tao đoán được rồi. Ừ, tao cũng vậy mà. Mà mày có từng nghĩ tại sao mình biết không? Tại sao không cần thấy mặt mà cũng biết? Thì nhìn tóc, nhìn đồ, nhìn dáng đi. Không cần nhìn dáng đi luôn, tao chỉ cần tóc với đồ mặt là đủ rồi. Nhưng cái tao thắc mắc là tại sao mấy bà già lại giống nhau dữ vậy? Giống chỗ nào mày? Mày để ý đi, mấy bà lớn tuổi á, khoảng 60 trở lên, rất nhiều bà tóc ngắn, uốn quăng quăng, rồi mặc đồ rộng rộng, màu tối như là nâu, xám, tím than, nhìn xa xa là biết liền. Tao thấy cũng đúng, mày làm tao nhớ tới bà ngoại tao. Ngoại mày sao? Hồi xưa tao nhìn bà ngoại tao, tao nghĩ chắc bà thích kiểu đó. Sau này tới mẹ tao, tự nhiên mẹ tao cũng bắt đầu giống vậy. Tao mới thấy chuyện này không có đơn giản chút nào. Đó, tao cũng nghĩ chuyện đó. Ví dụ như mẹ tao, hồi trẻ bà đâu có tóc ngắn, đâu có tóc quăn đâu. Mà càng lớn tuổi tự nhiên tóc nó càng ngắn, càng quăn. Tới giờ gần như thành kiểu tóc đặc trưng luôn. Vậy theo giáo sư sinh học như mày là tại sao? Tao nghĩ là do tóc. Tóc thì sao? Giải thích đi. Thì mày nhìn mấy người lớn tuổi kỹ đi. Tóc họ thường ít hơn hồi trẻ, mỏng hơn, thưa hơn. Mà tóc dài thì cần nhiều tóc mới đẹp, chứ tóc thưa mà để dài nhiều khi còn lộ hơn. Nghe cũng có lý không? Cho nên phải cắt ngắn. Mà cắt ngắn rồi vẫn chưa đủ, tại nó vẫn ít mà, cho nên đi uống. Uống chi mày? Thì để nhìn thấy tóc nó nhiều hơn. Tóc quăn thì nó phồng phồng. Mày thấy tóc quăn lúc nào cũng có cảm giác dày hơn tóc thẳng đúng không? Ha, tao chưa nghĩ tới. Thật ra thì tao nghĩ cái kiểu tóc quăn của mấy bà ngoại không phải tự nhiên mà giống nhau. Họ đang giải quyết cùng một vấn đề thì phải. Tóc ít quá. Nghe giống như một giải pháp kỹ thuật hơn là thời trang hả mày? Đúng, chính xác là vậy. Giống như người cận thì đeo kính, người tóc thưa thì đi uống tóc. Thích nghi thôi. Rồi, tao cho mày điểm phần tóc. Nhưng còn vụ quần áo, tại sao cứ phải màu nâu, màu xám, màu tím đậm? Bộ già là ghét cam lưỡi với hồng cánh sen hả? Cái đó tao suy nghĩ cũng lâu lắm. Ban đầu tao cũng nghĩ là tại sinh học, mà càng nghĩ càng thấy cấn cấn chỗ nào đó. Cấn cấn chỗ nào? Nói thử, biết đâu tao xử lý được. Tao suy nghĩ nếu mà sinh học quyết định thì bà già Việt Nam với bà già bên Ý nó phải giống nhau. Đúng. Nhưng tao coi hình mấy bà già bên châu Âu, nhiều bà còn mặc đồ nổi lắm. Áo đỏ, khăn vàng, giày xanh lè, đủ thứ màu. Cái đó tao cũng thấy. Nhiều bà còn ăn mặc chất hơn thanh niên nữa đó mày. Đúng, cho nên tao nghĩ màu sắc chắc không hoàn toàn do tuổi tác đâu mày. Chứ rốt cuộc mày khám phá được gì mới chưa? Tao nghe càng thấy thú vị rồi đó. Do thế hệ, do văn hóa, do thói quen sống đó. Ba cái đó. Nhiều vậy? Ok, giải thích thử nghe. Mày tưởng tượng đi, một người phụ nữ sinh năm 1950, lúc trẻ bà sống trong thời khác. Người ta đề cao sự giản dị, tiết kiệm, kín đáo. Những thứ đó theo bả mấy chục năm rồi, tới già nó thành gu của bả luôn. Nghe cũng hợp lý. Coi mấy phim hồi đó tao thấy mấy cô gái trẻ cũng mặc đồ tối không mà. Nhưng mà tao vẫn nghĩ sinh học nói có dính vô. Mà tao không có chắc chắn mấy. Lại sinh học nữa hả? Mày khoan nghe tao nói. Tao nghĩ càng lớn tuổi con người càng ít muốn gây chú ý. Ý mày là sao? Thì hồi 20 tuổi ra đường là phải đẹp, phải nổi, phải thu hút, phải thể hiện cá tính. Còn 70 tuổi, nhiều người chỉ muốn cái áo đừng có nóng, cái quần đừng có chật, cái dép đừng có đau chân thôi, đúng không? Nghe phũ phàng, nhưng hình như mày nói đúng thiệt.
Mày để ý thêm chuyện này chưa? Quần áo người già thường rộng hơn, rất là rộng. Đúng đúng, rộng thùng thình luôn, cái đó tao thấy rõ. Theo tao có hai lý do. Một là cơ thể thay đổi, hai là tâm lý thay đổi. Nói từng cái coi, bữa nay tao nhất quyết nghe mày tới cùng. Thứ nhất, cơ thể già đi, cơ bắp giảm, da mất đàn hồi, đường cong không còn như hồi trẻ. Thực tế thôi, không có gì xúc phạm hết, ai rồi cũng vậy hà. Ừ, cái đó không cãi được. Tao không dám tưởng tượng mấy bà già mà mặc đồ bó sát thì ra sao nữa. Nhưng mà chưa, lý do thứ hai mới thú vị. Tao nghĩ người già không còn xem ngoại hình là ưu tiên số 1 nữa. Chính xác. Hồi trẻ người ta hỏi mặc bộ này có đẹp không, còn lúc già thì hỏi mặc bộ này có thoải mái không. Tao thích câu đó, nghe đơn giản mà sâu. Tao càng nghĩ càng thấy có khi tuổi già không phải là chuyện tóc bạc hay da nhăn, mà là chuyện thay đổi ưu tiên. Thay đổi ưu tiên là sao nữa? Giáo sư mày nói khó hiểu quá. Nghĩa là hồi trẻ mình ưu tiên cho vẻ ngoài, về già mình ưu tiên cho sự dễ chịu. Tóc phải dễ chăm, quần áo phải dễ mặc, giày phải dễ đi, màu sắc phải dễ phối. Mọi thứ đều đơn giản hơn mới là gu mới của mấy bà. Ý mày nói là người trẻ sống để thể hiện bản thân, người già sống để thuận tiện với bản thân, đúng không? Ê, câu này nghe hay hơn câu của tao đó mày. Quá khen, gần đèn thì sáng mà. Nhưng tao hỏi mày cái này, mấy chục năm nữa tụi Gen Z nó già, mày nghĩ tụi nó có giống mấy bà bây giờ không? Tao nghĩ không. Ủa, sao mày lật lọng vậy? Mới nói tức thì mà. Thì tương lai mà ai biết, con người thay đổi hoài à. Có thể bà ngoại tương lai sẽ đi giày sneaker, mặc hoodie, đeo đồng hồ thông minh, tóc bạc nhưng vẫn để dài, và nhí nhảnh như con cá cảnh. Rồi tao chắc chắn là mấy đứa nhỏ lúc đó sẽ nhìn rồi nói nhìn là biết bà già. Đúng, y chang tụi mình bây giờ. Nè giáo sư mày nói nhiều quá. Túm lại thì tại sao chỉ cần nhìn từ phía sau là biết là bà già? Thì ban đầu tao cũng nghĩ là tóc, sau đó tao nghĩ là quần áo, nhưng giờ tao nghĩ khác. Dạo này tao thấy mày cũng hơi khác rồi đó. Bậy bạ à, đang suy tư nghiêm túc. Tao nói đó, tóc chỉ là dấu vết của thời gian, quần áo cũng vậy, thói quen cũng là dấu vết của thời gian luôn. Quá khó hiểu. Mày yên chút xíu để tao suy nghĩ lời mày nói coi. Ai chà, nó mới nói với mình là tóc, quần áo, thói quen đều chỉ là dấu vết của thời gian. À, có nghĩa là khi mình nhìn bề ngoài của một bà già là mình không phải chỉ nhìn thấy bả ở hiện tại không, mà là nhìn thấy cả một quá trình của cuộc đời con người trong bối cảnh từ xưa đến bây giờ luôn, đúng không? Không uổng công là bạn thân của tao. Tao nói vậy mà cũng hiểu. Nghĩ cũng lạ, tuổi trẻ làm người ta khác nhau, còn tuổi già đôi khi lại làm người ta giống nhau hơn. Ha bạn Hiền.